Kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Sau 2 ngày cặm cụi thì tôi đã làm ra được cái mẻ khô bò rất là hài lòng luôn. Ở bên này là cái khô bò mà tôi sấy ở trong lò nướng nè, rất là khô, sấy 3 tiếng đó các bạn. Làm như thế này thì bảo quản được lâu nè, vì nó rất khô luôn. Còn cái phần bên này là phơi nắng, tôi phơi 2 nắng đó. Cái miếng khô bò nó khô mà nhìn nó đẹp chưa, nó vàng rực luôn. Như các bạn nhìn thấy cái miếng khô bò nó khô và cái sớ thịt nó dài, những cái hạt ớt nó lác đác ở trên cái miếng khô bò nè, trông khá là bắt mắt luôn, khá là hấp dẫn. Cái này mà uống bia thì bá cháy luôn à. Thơm và dai, vị đậm đà, cái cay của nó đầm thôi. Khi mà mình mới làm á, nếm thử thì nó cay dữ lắm, nhưng mà khi mà mình đã làm thành phẩm khô bò như thế này rồi á, cái vị cay của nó đầm lại và cái vị mặn ngọt vừa phải, thơm lắm. Thì qua cái cách làm khô bò ngày hôm nay, tôi cũng muốn chia sẻ đến các bạn để chúng ta có một cái món ăn mới làm để biếu những người ở xa, những người bạn thân ở xa, hoặc là bà con thì họ sẽ rất thích đây. Hoặc là các bạn có thể làm ăn vào những cái dịp Tết sắp tới nè. Thì mong rằng các bạn sẽ thực hiện thành công. Vâng, bây giờ thì xin mời các bạn chúng ta cùng bắt tay vào làm khô bò luôn nè. 8 gram hoa hồi. Trước khi đi luộc thịt thì chúng ta sẽ đi rang cái phần quế hồi với thảo quả này lên ha. Các bạn có thể bẻ nó ra những cái nhánh nhỏ để chúng ta rang cho nó nhanh mà nó thơm. Các bạn đập bể ra và chúng ta gỡ cái hạt nó rời ra. 1 trái thảo quả, 8 gram quế, bẻ cho nó nhỏ ra các bạn nhé. Vỏ này chúng ta lấy ra bỏ đi. Khi mà rang những cái này các bạn nên lấy cái chảo dày một chút thì mình rang nó không có bị cháy mà nó thơm. Rang lửa nhỏ thôi. Khi mà rang đã thơm lên rồi các bạn tắt bếp và chúng ta đưa ra. Quế hồi và thảo quả này các bạn chia làm 3 phần, 2 phần sẽ đem đi để luộc thịt, còn 1 phần chúng ta sẽ để dành lát làm nước sốt nhá. Bò thì các bạn lựa cái loại thịt bò tươi ha. Và cái phần mông sau của con bò, cái sớ nó rất là dài nè. Mình ra chợ mình nói cái chị bán thịt á, nói là em mua để làm khô bò, lấy cái phần thịt mông á, cái sớ nó rất là dài nè, nguyên một cái đường dài sọc. Bây giờ các bạn sẽ chia nó ra nhỏ thôi. Tôi sẽ chia ra làm 2 thôi để cho cái miếng nó to, nhìn cho nó đẹp. Còn các bạn làm ở nhà ăn thì có thể chia nhỏ hơn, chia làm 3, làm 4 thì tùy ý các bạn nhé. Sau đó thì các bạn chia mỏng ra để chúng ta luộc cho nó dễ chín nha. 2,5 kg thịt bò, 4 củ sả lớn 180 g. Sả các bạn đập dập ra. Các bạn đập dập ra và chúng ta xé nhỏ ra như thế này, sau đó lót vào trong nồi rồi luộc thịt luôn nha. 1 củ hành tây 300 g. Các bạn có thể thay thế hành tây bằng hành tím. 1 củ gừng 30 g. Cái phần quế hồi thảo quả này hồi nãy lấy ra là bây giờ chúng ta cho vào đây luôn. Tiếp theo sẽ là 10 g muối, muối bọt nha các bạn, muối hạt cũng được. Không nên dùng muối iốt bởi vì muối iốt nó rất là mặn. 15 g đường cát, 1 muỗng canh. Ở đây tổng là 15 g bột ngọt. Cho toàn cái công thức này thì tôi sẽ lấy ra đây khoảng 3 g, 2/3 muỗng cho vào đây để luộc thịt trước. Cái phần này sẽ giữ lại để lát làm sốt ướp thịt. Và dùng thêm 200 ml nước lọc nữa cho vào đây. Chúng ta sẽ xếp vào trong nồi. Mới đầu các bạn cứ để lửa lớn cho nước sôi lên rồi chúng ta sẽ giảm sau. Nước nó đã sôi trùm lên thì các bạn trở thịt đi nhé. Quả thật rất là thơm. Những cái hương và sả, gừng cũng như là hành tây và hồi quế thảo quả nó nóng, nó sôi, nó bay lên cái hương thơm lắm. Để các bạn là trở và chúng ta để cho nó có cái độ tranh nhau vậy nè, để có cái hơi nó luồn qua nó sẽ chín đều ha. Và
Chúng ta tiếp tục đậy nắp và giảm lửa là một chút. Đó các bạn, sau khi trở lên thì chúng ta để lửa nhỏ cho nó sôi liu riu như thế này là được. Là khi mà các bạn nhìn thấy cái nước nó lên như thế này là vừa nè. Bây giờ thì trở lại một tí xíu sơ qua thôi, và chúng ta sẽ tắt bếp đi, thì cái hơi nóng nó sẽ từ từ nó làm cho chín vào bên trong, chứ không có nấu kỹ quá thì một lát nữa nó chín quá thịt nó sẽ không còn ngọt mà nó không ngon ha. Và bây giờ chúng ta sẽ tắt bếp đi, để một chút xíu cho nó lên hơi cái đã rồi tắt bếp đi. Thì sau khi ủ vài phút rồi, bây giờ thì các bạn lấy ra và chúng ta cho vào trong cái thau nước lạnh rửa lại nha. Sau khi nấu thì cái bò này nó đỏ mà, cho nên là nó sẽ ra những cái chất đen đen ở ngoài nè. Rửa lại thì cái miếng thịt nó sạch, chúng ta làm nó sẽ đạt được cái chất lượng cũng như là cái màu bò nó sẽ đẹp ha. Màu của bò nó sẽ tươi và nó đẹp. Bây giờ các bạn sẽ rót cái nước này ra và chúng ta để cho nó nóng, lấy cái nước một lát làm nước sốt ha. Đấy, thịt các bạn rửa lại cho nó sạch ha. Đấy, cái nước rửa thịt này nó đen đen như thế này á, thì nếu nó còn bám lại trên miếng thịt bò thì cái màu thịt nó sẽ tối các bạn nhé. 50g dầu màu điều, thì các bạn cần phải làm cái dầu màu điều nó đậm đặc xíu ha. Và chúng ta sẽ cho vào đây 5g ớt bột Hàn Quốc nữa, để cho cái màu nó đẹp. Và chúng ta sẽ ướp vào trong thịt, làm cho cái màu thịt nó thấm vô, cho cái màu nó thấm vào trong thịt cho nó đẹp ha. Thì đây cũng là một cái cách làm giúp cho cái khô bò nó có cái màu sáng và đẹp đó các bạn. Dầu nóng sôi lên thì chúng ta sẽ thấy cái hương của cái bột ớt Hàn Quốc nó thơm lên, thì tắt bếp các bạn nhé. Rồi bây giờ đưa ra miếng thịt sau khi mà rửa sạch rồi các bạn để cho ráo. Bây giờ chúng ta sẽ ra cái lát mỏng mỏng để mà ướp cái màu vô cho cái thịt khô bò nó sẽ được đẹp hơn nè. Đấy, cái thịt bên trong nó vừa chín tới, các bạn nhìn thấy nó vẫn còn hồng hồng mềm mềm, ăn tái được luôn rồi nè. Thì cái miếng này nó hơi nhỏ thì các bạn cắt cái kiểu con bướm á, tức là mình cắt cái nhát đầu tiên đừng có cắt đứt ha, mình cắt để cho nó còn dính cỡ 2-3 ly gì đó, rồi mình cắt nhát miếng thứ hai này mới cắt cho đứt luôn nè. Thì ra cái miếng thịt nó sẽ được cái miếng thịt to. Nhà con gái mình mỗi lần cắt thịt như này hay đùa là mẹ cắt con bướm, nó giống như cái con bướm, cánh bướm nè. Giờ thì các bạn phết cái dầu màu điều cùng với bột ớt Hàn Quốc lên đây để cho cái màu nó thấm, nó đẹp á. Chúng ta ướp ở trong đây 1 tiếng nha. Đấy, thì các bạn cứ thoa và massage để cho nó thấm ở trong này, nó thấm vào cái miếng thịt, và chúng ta sẽ ướp ở đây ít nhất là 1 tiếng. Thì nó sẽ có cái miếng khô bò có cái màu đẹp, đỏ đẹp, mà nó không phải dùng màu thực phẩm, hoàn toàn dùng bằng màu tự nhiên các bạn nha. Đấy, bây giờ thì nó đã đều rồi, mình ướp ở đây 1 tiếng nhé. Tiếp đến chúng ta sẽ đi làm cái phần sốt để mà ướp thịt. Thì ở đây có 150g xả củ nè, 5 củ to nè các bạn. Các bạn xắt nhỏ ra để xay cho nó dễ nát ha. Thì trước tiên chúng ta sẽ xay những cái phần hỗn hợp như là gừng với lại tỏi, hành và sả ra trước nha. 15g gừng, 3 trái ớt ngọt không cay 40g, 50g ớt cay, 35g hành tím, 75g tỏi. Tất cả đều là tính thành phẩm là mình cân đó là lột vỏ hết rồi các bạn nhé.
bạn gạt ở trên cái miệng này xuống và xay lại cho nó thật là nhuyễn nhé. Nếu mà các bạn không thích cái xác sả này nè thì có thể là vắt lấy cái nước cốt ở ướp cũng được, mà xay nhuyễn ra ướp thì nó thơm lắm. Rồi nhuyễn như này là được rồi nè. Các bạn lấy ra ngoài 2 muỗng canh đi, 2 muỗng canh những cái hỗn hợp mà mình đã xay này nè, để một lát nữa phi cho thơm chúng ta xào trước khi mà cho cái sốt gia vị sốt vào ướp. Và bây giờ thì cho những cái gia vị đó vào đây, chúng ta xay lại một lần nữa để cho nó trộn đều và cho nó tan ra luôn ha. Tiếp theo thì các bạn cho 270g đường cát vàng. Các bạn có thể dùng đường thốt nốt thì nó sẽ ngon hơn, thì dùng đường cát vàng á, nó sẽ khô hơn. Tương ớt tôi dùng loại tương ớt Cholimet 80g. Dầu hào sẽ là 200g. Cái phần hồi nãy là quế hồi và thảo quả đó, chúng ta chừa lại 1/3, bây giờ cho vào đây xay luôn nhé. 8g tiêu. Hồi nãy tổng lượng bột ngọt là 15g thì đã lấy ra 2/3 muỗng cà phê để cho vô chúng ta luộc thịt rồi đó. Phần còn lại cho vào đây luôn. 10g muối, các bạn dùng muối bọt đó, muối hạt cũng được nha, không có dùng muối iốt. Cái này mình để trên ngăn đá này nó vẫn khô, nó không hề bị gì hết ha. Thì ớt bột Hàn Quốc thì mình sẽ dùng ở đây là 10g. Và thêm 4g cái ớt bột của Việt Nam nữa cho nó cay hơn chút nữa. 20g dầu màu điều, 3 muỗng canh. 1 ngũ vị hương. Ngũ vị hương các bạn mua loại nào cũng được, ở đây mình dùng con nai vàng nè các bạn, thử con nai ha. Gói này chỉ có 12g thôi, cho thêm vào đây 2g nữa. Gia vị bò kho sẽ là 18g. Các bạn mua loại nào cũng được, có thể là mua cái hiệu của ông Trà Và đó, thì những cái gia vị đó hồi xưa giờ nó có thương hiệu rồi, nó sẽ thơm ha. Dùng thêm 150g nước luộc thịt này cho vào xay chung với hỗn hợp làm sốt. Các bạn cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Và chúng ta cho cái phần sả cũng như là gừng, ớt và tỏi, hành vào trong này, chúng ta phi lên cho nó thơm nè. Tất cả hỗn hợp nó đã thơm rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ cho cái sốt mà mới xay vào đây nè. Cái hỗn hợp sốt nó sôi lên như thế này là được rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn tắt bếp đi và chúng ta chờ cho nó nguội hẳn nhá. Nguội hẳn rồi thì mới ướp vào trong cái khô bò được, trong cái thịt được. Thì bây giờ các bạn là sẽ có một cái hỗn hợp sốt như thế này nè. Nó đặc và nó sền sệt như thế này là vừa chuẩn rồi nè. Rồi giờ chờ cho nó nguội đi là ướp vào trong thịt. Thịt bò ướp đã được 1 tiếng rồi nè các bạn. Bây giờ cái màu nó thấm vào trong cái miếng thịt rồi nè. Chúng ta sẽ cho cái phần sốt vào đây. Thì lúc này cái sốt nó cũng đã nguội hoàn toàn rồi ha. Tất cả các gia vị nó hòa quyện vào với nhau. Bây giờ ướp vào đây nó thơm, thơm lắm. Cho hết sốt vào đây và chúng ta trộn đều lên cho nó thấm ha. Trộn đều lên trong những cái mặt thịt luôn nè. Đấy, các bạn dở từng miếng khô bò lên và chúng ta đắp những cái sốt này vô từng cái mặt thịt ha.
cho nó đều hết. Rồi chúng ta ướp ở trong này 8 tiếng. Đấy, các bạn là massage và chúng ta để cho nó đều sốt hết từng miếng thịt rồi á, thì đậy nắp lại và chúng ta ướp ở trong này 8 tiếng và bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh nhé, hoặc có thể ướp qua đêm. Thưa các bạn, khô bò mình ướp và đã để ở trong ngăn mát tủ lạnh qua đêm. Bây giờ thì rất là thơm rồi, và cái màu nó thấm cũng như gia vị nó thấm đều vào trong những cái miếng thịt á, cái màu nó có cái màu vàng rất là đẹp luôn nè. Đó, nó thấm ơi là thấm luôn ha. Thơm quá chừng luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ trộn lên một lần nữa và đem đi xào ha. Đi xào nó lên để cho nó rút những cái gia vị này vô nè. Thấm ha. Như này thì mình ăn cái miếng khô bò nó sẽ thấm rất là ngon á. Ban đầu thì các bạn cứ để lửa cho lớn để nó sôi lên đi, rồi sau đó chúng ta sẽ giảm nhỏ lại. Bởi vì ở trong đây cái lượng đường nó nhiều mà, cho nên là đường nhiều thì chúng ta sẽ xào cái lửa nhỏ thôi ha các bạn. Nếu không thì nó sẽ rất dễ bị cháy, và khi cháy thì sẽ không ngon nữa, không còn thơm và không còn đẹp nữa. Các bạn nấu một lúc thì nước nó ra nè, nước thấm ở trong cái miếng thịt đó. Bây giờ chúng ta sẽ nấu để cho nó rút cái nước thịt này vào trong á. Miếng khô bò sẽ ngon, đồng thời nó sẽ mềm ha. Cái miếng thịt này vẫn đang còn nước nhiều lắm đây này. Đó, nhìn trong cái miếng thịt nấu nó ra nước á. Lửa mà để sao khô á, là các bạn để nhỏ như thế này nè. Nó nhỏ như thế này thì cái khô nó vừa ngon, nó thơm, mà cái màu nó lại đẹp, nó không có bị xém đen á. Sao và đảo cho đến khi lật trở, cho đến khi các bạn thấy nó ráo nước như thế này rồi tôi sẽ tắt bếp và chúng ta đưa đi phơi. Có lò sấy thì cho vào sấy, có lò nướng thì cho vào xay cổ hong ở trong lò nướng cũng được. Và không nữa thì các bạn đưa ra phơi nắng, từ 2 nắng thì nó khô bảo quản được lâu lắm. Tùy các bạn muốn là ăn nó có cái độ dẻo thì chúng sấy nó ít thời gian thôi. Nếu mà muốn để được lâu, mình gửi biếu cho ai thì cần phải làm cho nó khô. Thì cách nào cũng được hết, nó vẫn thơm ngon các bạn nhé. Đấy, nếu mà nhà có lầu thì các bạn đưa lên lầu, lên trên sân thượng mình phơi á, nó không tránh được bụi. Còn nếu không thì các bạn cần phải có một cái lồng á, hồi này người ta có bán á, mua trên Shopee á. Chúng ta sẽ cho vào trong đó phơi và mình kéo cái dây kéo lại thì nó phủ, tránh được bụi và ruồi nữa. Thì nắng nhiều á, mà sao mức độ này nắng nhiều thì chỉ phơi một nắng thôi là được rồi. Đưa đi phơi nắng hoặc là đưa vào trong lò sấy, lò nướng để hong cho nó khô luôn. Đó, chúng ta để nó thưa ra như thế này. Nó có những cái khoảng trống như này nè, cái hơi nó lòn qua đây thì cái miếng khô bò nó sẽ khô đều hơn và nó nhanh ha. Trước khi cho cái khô bò vô trong lò để sấy thì các bạn bật bếp lên cho nó nóng trước ha. Chúng ta bật lò lên cho nóng trước. Thì như cái lò nướng này của mình thì nó có 60 phút thì bật hết cỡ luôn nè. Quạt đảo chiều trên dưới ha. Và nhiệt độ nhỏ nhất ở đây là 100 độ thì mình sẽ sấy ở cái mức nhỏ nhất. Thì cái lò này đã bật cho nóng rồi, bây giờ thì các bạn cho vào trong, chúng ta sấy luôn. Có lò sấy thì các bạn sấy, còn có lò nướng thì chúng ta sẽ để ở cái chế độ thấp nhất chúng ta sấy ha. Tôi sẽ để ở cái khoảng giữa như thế này. Khi sấy thì để hé cánh cửa, không có đậy kín để cho nó thoát hơi nước ra cho nó khô. Đây thưa các bạn, sau 2 ngày cặm cụi thì tôi đã làm ra được cái mẻ khô bò, rất là hài lòng luôn. Ở bên này là cái khô bò mà tôi sấy ở trong lò nướng nè, rất là khô, sấy 3 tiếng đó các bạn. Làm như thế này thì bảo quản được lâu nè, vì nó rất khô luôn. Còn cái phần bên này là phơi nắng, tôi phơi 2 nắng đó. Cái miếng khô bò nó khô mà nhìn nó đẹp chưa, nó vàng rực luôn. Như các bạn nhìn thấy cái miếng khô bò nó khô và cái xớ thịt nó dài, những cái hạt ớt nó lác đác ở trên cái miếng khô bò nè, trông khá là bắt mắt luôn, khá là hấp dẫn. Cái này mà uống bia thì bá cháy luôn ạ.
thơm và dai, vị đậm đà. Cái cay của nó đầm thôi, khi mà mình mới làm á, nếm thử thì nó cay dữ lắm, nhưng mà khi mà mình đã làm thành phẩm khô bò như thế này rồi á, cái vị cay của nó đầm lại và cái vị mặn ngọt vừa phải, thơm lắm. Đây là cái miếng mà xẻ cánh bướm nè, tức là khi mình chia sẻ cắt thịt á là không có cắt đứt ra làm đôi. Hai cái miếng nó giống như con khô mực ạ. Thì nếu mà làm quà biếu thì các bạn nên cắt cái miếng nó to như thế này để ra cái miếng khô bò nhìn nó hấp dẫn hơn. Còn mình làm ở nhà ăn á thì mình cắt nhỏ làm thì nó nhanh, nó dễ hơn. Thì qua cái cách làm khô bò ngày hôm nay, tôi cũng muốn chia sẻ đến các bạn để chúng ta có một cái món ăn mới làm để biếu những người ở xa, những người bạn thân ở xa, hoặc là bà con thì họ sẽ rất thích đây. Hoặc là các bạn có thể làm ăn vào những cái dịp Tết sắp tới nào. Thì mong rằng các bạn sẽ thực hiện thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.